So before I start, Henry wants to talk to us for a couple minutes. Trước khi mà tôi bắt đầu bài giảng thì ông Henry có một vài lời với quý vị. Good morning. Kính chào quý ông bà chị em. I just want to make an announcement. Tôi muốn có một cái thông báo này. So on behalf of my wife and family, Thay mặt cho gia đình tôi và vợ tôi và gia đình tôi, I'm sharing this news with the church tôi chia sẻ cái tin này với quý vị that we will be leaving San Jose. là chúng tôi phải rời San Jose đi. We'll be moving to Modesto. Chúng tôi sẽ đi sống ở Modesto. I will be leaving Evergreen Valley College. Tôi sẽ rời cái trường Evergreen Valley College. Some of you who are students at Evergreen Valley College, you may have already heard that. Một số các em ở đây nếu mà có học ở cái trường đại học đấy thì có thể đã nghe cái tin này. I'm leaving to assume a new position Tôi rời cái trường này để mà đi tới một cái nơi khác và bắt đầu một công việc mới. as the Chancellor of the Yosemite Community College District. Có nghĩa là cái chức nó cao hơn đó quý vị, là sẽ coi cái vùng Yosemite District. And thank you. I believe the Lord has opened the way for me and my family. Tôi tin rằng Chúa đã mở đường cho gia đình tôi và cũng như tôi. So when I applied, Lúc mà tôi xin cái công việc này á, so basically each night we pray thì mỗi đêm chúng tôi đã cầu nguyện. that if this is the right place, Có phải cái chỗ này là cái chỗ đúng cho mình hay không? open the door for me. Nếu mà nó là chỗ đúng, xin hãy mở cửa. If this is not the right place, Nếu mà cái chỗ này không phải là chỗ đúng cho gia đình tôi, close the door. thì xin Chúa đóng cửa. They advertise nationally. Thì cái công việc này á, là nó quảng cáo trong khắp nước Mỹ. Many people apply, Rất là nhiều người muốn cái công việc này. and the Lord has given me this opportunity. Và Chúa đã cho tôi một cái cơ hội này. So for the last 4.5 years, Trong vòng mà 4 năm rưỡi trở lại, we have really enjoyed worshiping with you. chúng tôi rất là thương mến hội thánh ở đây. And our children Và những đứa con của tôi have made friends. đã có nhiều bạn bè trong nhà thờ. So we're going to miss all of you. Và như vậy thì chúng tôi sẽ rất là nhớ quý vị ở đây. And so I just want to make this announcement. Và như vậy là tôi muốn chia sẻ cái tin này. And at the same time, Và cũng cùng lúc này, the pastor asked me to deliver a message on June 10th. thì mục sư Gia có hỏi là xin tôi chia sẻ một cái bài giảng vào ngày 10 tháng 6. So we will see you again, at least on June 10th. Thì chắc chắn rằng tôi sẽ gặp quý vị vào cái ngày 10 tháng 6. Thank you for your fellowship. Xin rất là trân trọng cảm ơn cái tình bằng hữu, cái tình anh em trong đấng Christ với lại quý vị. Thank you. Amen. Amazing grace. Ơn điển diệu kỳ. How sweet the sound. Ơn điển diệu kỳ nghe ngọt ngào làm sao. That saved a wretch like me. Và cứu kẻ rách nát như tôi. I was once lost, Tôi đã lạc, but now I'm found. nhưng nay đã được tìm thấy. Was blind, but now you see. Nhưng đã mù, nhưng nay tôi đã thấy. That's grace that taught my heart to fear, Chính ơn phúc đã dạy tim tôi biết sợ. and grace my fears relieve. Và ơn phúc xóa tan mọi sợ hãi. How precious did that grace appear Quý hóa thay ơn phúc đã đến. the hour I first believed. Lúc tôi tin lần đầu. When we've been there 10,000 years, Qua bao hiểm nguy, khó nhọc và cạm bẫy, bright shining as the sun with no less days, chúng ta đã đến. to sing God's praise then when we first began. Và ơn phúc đã giữ tôi bình an đến thế này. Let us pray. Xin chúng ta cùng. Heavenly Father, here we are before you.
We ask you that you talk to us and help us to do what you want us to do. We ask you that please forgive us if we have done anything wrong. And we ask you that you bless each one of the members here. And we ask you a special prayer for Henry, for his new position that he's going to have. We ask you that you bless him and be with him. Once again, thank you for your love. In Jesus' name we pray. Amen. John Newton wrote the famous song Amazing Grace. viết cái bài thánh ca ơn điển diệu kỳ. When he was very little, Khi mà con rất là trẻ, his mom told him about the Bible. mẹ của ông dạy ông về kinh thánh. Then she died when he was 7 years old. Và mẹ con mất khi ông 7 tuổi. After his mother's death, Sau khi mẹ mất, John went to the English schools John đi tới một trường ở Anh. that prepare students for the ministry. Trường này dạy học sinh riêng truyền giảng. By the age of 10, Và lúc 10 tuổi, Newton was sailing on his first voyage with his father. cậu trai trẻ này đi vượt biển lần đầu tiên với ba của mình. He was a strict captain. Ba của cậu là một thuyền trưởng rất là nghiêm khắc. So for the young, this life as a sailor will continue for many years. Và đối với cậu trai trẻ John này đã trải qua cuộc sống làm thủy thủ trong nhiều năm sau đó. After many voyages, including stints on Spanish merchants, Sau nhiều chuyến đi biển với tàu buôn Tây Ban Nha và với hải quân Hoàng gia Anh, Newton found himself sailing on a slave ship. Newton bắt đầu đi với tàu buôn như lệ. Always trouble in his youth. Gặp nhiều rắc rối trên tàu. Newton was discharged along the African coast, Khi mà tàu tới châu Phi thì ông bị bỏ lại ở châu Phi. where he went to work for a slave trader. Rồi ông đi làm việc cho người buôn nô lệ. The trader's wife, Người vợ của người buôn nô lệ này he doesn't like John Newton, không có thích cậu trai trẻ John Newton. so he instantly asked his husband to let the boy be a slave too. Vì không thích cậu trai trẻ này nên bà vợ mới năn nỉ ông chồng bắt cậu trai trẻ này làm nô lệ. So there he worked along with the slaves. Và ông bắt đầu làm việc với những người nô lệ khác. He was poorly fed and poorly clothed, Không đủ ăn, không đủ mặc and they didn't pay him for a year. và không được trả tiền lương trong vòng 1 năm. Then someone rescued him Và sau đó được cứu thoát and later returned to the English on the ship of the Greyhound. và sau đó trở lại Anh ở trên cái chiếc thuyền Greyhound. It was in the Greyhound that John turned back to the Christian roots. Và trên cái chiếc thuyền Greyhound này, John đã quay trở lại cái gốc cơ đốc giáo của mình. But his reformed religions didn't change his mind about slavery. Nhưng cái niềm tin vừa được tìm lại được này không có thay đổi cái quan điểm của ông về nô lệ. 5 years later, as a captain of his own ship, 5 năm sau khi mà mình làm thuyền trưởng trên cái thuyền của mình, he wrote in his journal that he was thankful for being led into an easy and incredible way of life. ông đã viết trong cái nhật ký của mình rằng ông rất biết ơn về cuộc sống dễ dàng và vẻ vang. In 1753, Vào năm 1753, when he wrote the entry, khi mà ông viết những dòng nhật ký này, the slave trade was respectable and in England, overwhelmingly accepted. vào năm 1753 thì cái việc buôn nô lệ là một nghề được rất kính trọng và ở Anh thì rất là được nhiều người chấp nhận. After 4 years of the slave ship captain, Sau 4 năm làm thuyền trưởng trên tàu buôn nô lệ, Newton resigned his commissions on the advice of his doctor. ông đã nghỉ làm theo cái lời khuyên của bác sĩ của mình. In this time, his view of slave changed. Và lúc này thì cái quan điểm của ông về buôn nô lệ đã thay đổi. Several years later, after becoming a minister, he wrote, Sau nhiều năm sau đó, khi mà trở thành luật sư thì ông đã viết rằng I think I should have quit
Đáng biết ra thì tôi đã bỏ cái việc buông nô lệ này. I have considered it as I now do not be unlawful and wrong. Nếu mà khi đó tôi nghĩ về việc này, bởi vì bây giờ tôi biết rằng việc này là sai, là trái luật pháp. But I never had a scripture upon this head at that time. Nhưng mà vào lúc đó thì tôi chưa bao giờ có cái sự đắn đo này trong đầu của mình. And nobody told me that this was wrong. Và những cái suy nghĩ như vậy cũng không có được ai gợi ý. So in 1970, he wrote the song Amazing Grace. Và vào năm 1770 ông viết bài thánh ca Ân Điển Diệu Kỳ. So what is grace? Vậy thì ân điển là gì? And what is so wonderful about it? Và tại sao nó lại diệu kỳ? So before we answer those questions, Trước khi chúng ta có thể trả lời được cái câu hỏi này, we need to understand our position. chúng ta phải hiểu được cái hoàn cảnh của chúng ta như thế nào. So we ask you to look in Romans 3:23. Trong Roma là 3 câu 23. Can someone read it for me? Xin một người nào đọc Roma đoạn 3 câu 23. Câu 23. Vì mọi người đều đã phạm tội trước sự vinh hiển của Chúa Trời. So all of us, we have sinned. Tất cả chúng ta đều phạm tội. So there is no one that is good. Không có một người nào là hoàn hảo. Some people might think that they haven't done anything wrong. Một số người nghĩ rằng họ chưa bao giờ làm cái gì sai trái. So they think that what they do is okay. Họ nghĩ rằng những việc họ làm đều không có gì. And they say, as long I don't kill someone, Miễn sao tôi đừng giết ai, or I hit someone without reason, hay là đánh ai mà không có lý do gì. if I don't hit my wife, Nếu mà tôi không đánh vợ tôi, I think I'm okay. tôi nghĩ thì tôi không có phạm tội gì, không có lỗi gì hết. I think I haven't done anything wrong. Tôi không có làm gì sai trái. But according to the Bible, everyone has sinned. Nhưng mà theo cái thánh thì mọi người đều phạm tội. So we might say that some people might say, oh yeah, I drink and smoke. Một số người nói rằng tôi cũng có uống rượu hay là tôi hút thuốc. But I think that's okay. It's not that bad. Nhưng mà tôi nghĩ chuyện đó cũng bình thường thôi, không có gì là xấu xa. So that's why some people they think that they don't need salvation. Vì đó là cái lý do tại sao nhiều người nghĩ rằng họ không cần sự cứu độ. They think they haven't done anything wrong. Bởi vì họ không có làm gì sai. So now that we are sinful men, Bởi vì chúng ta tội lỗi. why do we do those things? Tại sao chúng ta làm những việc này? It's not that we do bad things to be sinners. Thì chúng ta không phải làm, càng làm tội lỗi thì càng bị phạm tội nhiều hơn. We are doing the bad things because we are sinners. Tại vì bản thân chúng ta là tội lỗi cho nên chúng ta làm những việc tội lỗi này. But the main root of all this is found in Isaiah 59:2. Nhưng mà cái nguồn gốc của tất cả những việc này chúng ta sẽ tìm thấy được ở trong Ê-sai đoạn 59 câu 2. Xin một người nào đọc Ê-sai đoạn 59 câu 2. Thank you. So the main reason that we are sinners is because we are separated from God. Vì tội lỗi mà chúng ta bị tách ra khỏi, xa cách với Chúa Trời. I'm very sure that when you are feeling bad, when you cannot talk to your friend, Tôi chắc chắn rằng chúng ta cảm thấy rất là buồn nếu mà chúng ta không thể nói chuyện được với lại bạn của mình. when you argue with your wife and then you stop talking, hay là gây gổ với lại vợ của mình rồi không nói chuyện. you feel bad when you're not talking to the person that you like. Quý vị sẽ cảm thấy rất là buồn nếu mà quý vị không nói chuyện được với cái người mình cũng nói chuyện. And that's the same way that God feels. Và cũng như vậy, Chúa cũng cảm thấy như vậy. He feels bad
when He doesn't have the opportunity to talk to you. Chúa cũng cảm thấy buồn khi mà Chúa không nói chuyện được với quý vị. And we should feel bad too, Và điều đó cũng nên làm cho chúng ta phải cảm thấy buồn. because we cannot talk to God. Sometimes we think that we cannot talk to God because we have done so many things bad. Nhiều lúc chúng ta mặc cảm về tội lỗi của mình, chúng ta không nói chuyện với Chúa. So we know that we are born wicked and we do all these bad things. Chúng ta làm những cái việc xấu này And it's because we are separated from God. là bởi vì chúng ta đã bị xa cách Chúa. And what is the result of all of this? Và kết quả của những việc này là gì? And it's found in Romans 6:23. Chúng ta sẽ tìm được câu trả lời trong Roma đoạn 6 câu 23. Roma đoạn 6 câu 23. Vì từ tâm của tội lỗi là sự chết, nhưng sự ban cho của Đức Chúa Trời là sự sống đời đời trong Đức Chúa Giêsu Christ Chúa chúng ta. Amen. So the result of us being separated from God is death. Cái sự xa cách của chúng ta với Chúa, cái kết quả đó là sự chết. And it's not talking about the death that most of us we have. Tôi không có nói về cái chết mà chúng ta đều biết tới, nghĩ tới. It's the separation from God forever. Cái đó, sự chết này đó là sự chia cách khỏi Chúa vĩnh viễn. We as a Christian, we say, yeah, I believe in God, and if I die, I have the assurance that one day I'm going to be with God. Vì chúng ta là cơ đốc nhân, chúng ta tin rằng khi chúng ta chết, một ngày nào đó chúng ta sẽ trở về với Chúa. But this separation from God is not that we're going to live again. Is that we're going to die forever. Nhưng mà vì sự chia cách này, vì tội lỗi của chúng ta có thể sẽ không bao giờ được ở gần Chúa. So I like the second part of the Romans 6:23, that God gave us Jesus. Tôi thích cái phần thứ hai của đoạn Roma đoạn 6 câu 23, đó là Chúa ban cho chúng ta Chúa Giêsu. So we can live forever. Để chúng ta có thể sống vĩnh cửu. So what is grace? Vậy thì ân điển là gì? So grace is God saving us Sự ân điển đó là sự cứu rỗi của Chúa ban cho, without us deserve it. ban cho một cách nhưng không. We don't deserve being saved. Chúng ta không xứng đáng để được cứu. So let's go to Ephesians 2:8. Trong Ephesos đoạn 2 câu 8. Xin một người nào đọc Ephesos đoạn 2 câu 8. Quả ấy là nhờ ân điển bởi đức tin hạnh nhân được yếu, điều đó không phải đến từ bên mà là sự ban cho Chúa Trời. So we've been saved by grace. Chúng ta được cứu là nhờ ân điển. And I'm going to just give you some example of what grace means. Tôi sẽ cho quý vị nghe một vài cái ví dụ về ân điển là gì. One day, a pastor got a call from school. Một ngày kia có một vị mục sư nhận được điện thoại ở từ trường. So the principal called him and said, "Pastor, sorry to bother you, but will you please pick up your son?" Thưa mục sư, xin ông tới trường để đón con của ông. Your son has been suspended for hitting another boy. Con của ông đã bị cho nghỉ học tại vì nó đánh một cái cậu khác. So the father went to the school and picked his son. Vị mục sư đi tới trường để đón con của mình. So as they were heading home, Trên đường đi về nhà, he was asking him what happened. vị mục sư này đã hỏi con mình chuyện gì đã xảy ra. And he started telling him, well, I was already mad because I had a bad grade. Đứa con trả lời là con rất là giận khi mà con bị điểm xấu. So as I was walking in the hall, Khi mà con đang đi trong trường, another kid hit me. một bạn khác đụng con. But he said that it was an accident, that he didn't mean to hit me. Nhưng mà bạn nói rằng cái đó là tai nạn và không cố ý. But I didn't hear him what was he saying, so
I start hitting him. Nhưng mà con không có nghe bạn nói gì cho nên con đánh bạn. So that's why one of the teachers comes and separate us. Và ngay lúc đó thì có một cái thầy giáo tới khen của con. And they send me to the principal office. Và thầy giáo gọi con lên văn phòng của hiệu trưởng. The principal starts asking me, why did you hit that boy? Rồi người hiệu trưởng hỏi con là tại sao con đánh bạn? And I told him that I was already upset and I just want to express myself just to hitting another boy. Rồi con mới nói với người hiệu trưởng đó là con đang rất là bực mình, con chỉ muốn đánh bạn. So they went. So before they went home, they went to the supermarket. Trước khi về nhà thì hai cha con mới ghé cái chợ. So the father was buying what he was going to, what he really needs for the. Người cha đi mua vài thứ trong chợ. So as he was shopping, khi mà ông đang mua đồ, he saw his boy looking at the window. Ông chú ý thấy con của mình đang nhìn qua cái quầy bên cạnh. And through the window there was a watch. Và cái quầy bên cạnh thì bán đồng hồ. And he looked at the boy and he was staring at the watch. Và ông chú ý thấy con của mình đang nhìn một cái đồng hồ ở trong đó. So he finished what he has to buy and they went to the car. Sau khi mà mua đồ xong thì hai cha con trở ra xe. So he was putting the things in his car. Rồi bỏ đồ ở trên xe. All of a sudden he said, "Son, would you please finish putting the things to the car?" Rồi ông nói con bỏ đồ lên xe đi. He went to the store where the watch was and he bought the watch. Ba phải chạy vô trong và mua cái đồ này, rồi ông chạy vào trong mua cái đồng hồ. So they were driving home. Rồi lái xe về nhà. And just at home when they finished eating, sau khi mà ăn xong, his dad gave him the watch. Người cha mới đưa cho đứa con của mình cái đồng hồ. And the boy said, "Why are you giving me this? Người con mới hỏi là tại sao ba tặng cho con cái đồng hồ? I don't deserve this. Con không có xứng đáng. Now I'm feeling really bad because you are giving me this and I'm being bad all this day." Những cái chuyện mà con làm hôm nay rồi ba cho con cái đồng hồ này con cảm thấy rất là xấu hổ. And the father said, "It's okay, just take it." Nhưng mà người cha nói rằng không sao, con cứ cầm đi, ba tặng con. That's how God give us His grace. Đó là cái ơn điển mà cũng giống như là Chúa ban cho chúng ta cái ơn điển như vậy. We don't deserve it. Chúng ta không có xứng đáng với cái ơn điển. And there is nothing that we can do to deserve His grace. Và không có điều gì chúng ta làm để xứng đáng với cái ơn điển của Chúa ban cho. He gave to us, and He's really happy to give it to us without nothing in return. Chúa ban cho chúng ta một cách nhưng không cần chúng ta phải trả lại đền đáp điều gì. Sometimes I feel also the same way. Đôi lúc tôi cũng cảm thấy như vậy. I get something that I don't deserve. Tôi nhận được rất là nhiều điều mà tôi không xứng đáng. In 2006, my children bought me a truck. Năm 2016, con tôi mua cho tôi cái chiếc xe. Then they bought me an iPhone. Rồi mua cái điện thoại. Then they bought me a new laptop. Rồi mua cái computer. And all of this, I feel that I don't deserve it. Và tất cả những cái đồ này tôi nhận được, tôi cảm thấy tôi không có xứng đáng. Because I haven't given to them anything valuable. Tôi cảm thấy là tôi chưa có cho con của mình được những cái đồ quý giá như con của mình cho tôi. When we see God and His love, Khi mà chúng ta thấy được cái tình yêu của Chúa, we should feel the same thing. chúng ta cũng nên cảm thấy như vậy. That we don't deserve His love and what He did for us. Chúng ta nên cảm thấy rằng chúng ta không có xứng đáng với tình yêu thương của Ngài. So what is so amazing about this grace? Vậy thì tại sao cái ân điển này rất là diệu kỳ? The son could buy
the watch that his father gave to him. Trở lại cái ví dụ tôi vừa kể, người con trai có thể mua cái đồng hồ nếu mà nó muốn. If he says stop a little money, Nếu mà nó muốn thì nó có thể để dành tiền, he could buy the watch. rồi mua cái đồng hồ. I could buy the truck, Tôi cũng có thể mua cái xe, or the phone, or the laptop. hay là cái điện thoại, hay là cái computer. If I save some money, I will be able to buy it. Nếu mà tôi cố gắng tiết kiệm thì tôi cũng có thể mua được. But with God's grace, Nhưng mà đối với cái ơn điển của Chúa, there's nothing that we can do to pay back to God. đối với ơn điển của Chúa, chúng ta không có thể làm gì để có thể đền đáp được. So the pastor rewards his son for the bad behavior with the watch. Cái vị mục sư này đã thưởng cho con cái việc làm xấu của con mình với một cái đồng hồ. But God is rewarding us with life, Nhưng mà Chúa thưởng cho chúng ta bằng một cái sự sống, something that we cannot get by our own. cái điều mà chúng ta không thể nào tự có được. That is why it's so amazing. Và đó là lý do tại sao ơn điển thật là diệu kỳ. One day, the pastor invited one speaker to talk to the congregation. Có một ngày kia có một vị mục sư mời cái diễn giả đến nhà thờ để nói chuyện. And the speaker, they start talking about the grace of God. Và cái diễn giả này nói về cái ơn điển của Chúa. Then he told the story Và sau đó ông kể một câu chuyện. how a father and son went fishing, Có một người cha, người con đi câu cá. and along with them there was the son's friend. Và đi với họ thì có đứa bạn của đứa con. Now the father and the son, they were Christian, Người cha và người con là cơ đốc nhân. but the friend, he wasn't a Christian. Nhưng mà người bạn của người con không phải là cơ đốc nhân. He didn't believe in anything. Người trai trẻ này không có tin bất cứ điều gì. So as they were fishing, Khi mà họ đi câu cá, they were enjoying all the nature of the sea. họ rất là vui vẻ khi câu cá. They catch some fishes, Họ bắt được nhiều cá and they were enjoying the conversation they have. và họ nói chuyện với nhau rất là vui. All of a sudden, they realized that they were far away. Đột nhiên họ nhận thấy rằng họ đã rất là xa bờ. So they start getting the boat close to the shore. Vì sợ cho nên họ bắt đầu đi thuyền vào bờ. All of a sudden, a storm comes, Và khi mà gần tới bờ thì có một cái cơn sóng lớn ập tới, and it start hitting the boat. đập cả vào cái thuyền. While he was telling the story, Khi mà ông đang kể cái câu chuyện này, he saw three boys in front of the road, ông nhìn xuống dưới thấy có ba bạn trẻ ngồi trên cái băng đầu tiên and they were paying attention of the story. và họ lắng nghe rất là tập trung. So as they were fishing, Trở lại câu chuyện thì khi mà ba người này đang câu cá, the boats they start to go back and forth. sau khi mà bị cái sóng nó đập vào thuyền thì bắt đầu cái thuyền phải trồng chành. As the father trying to control the boat, Khi người cha cố gắng giữ được chiếc thuyền, all of the sudden, the one wave hit the boat and tilted. ngay lúc đó thì có một cái cơn sóng khác đập vào mạn thuyền. The son and his friend fall off the boat, Khi đó thì người con trai và bạn của mình bị rớt xuống biển. and both of them they were be able to hold the boat. Và hai đứa nhỏ đang giữ cái mạn thuyền. The father looked at them, and he was trying to pull them off to pull them off inside the boat. Ngay lúc đó thì người cha chạy tới cố gắng kéo đứa con và người bạn của mình lên thuyền. But he wasn't be able because both of them they were heavy. Nhưng mà ông không thể làm được tại vì hai đứa rất là nặng. All of a sudden, his father said to his son, Khi đó sau khi mà không còn sức để nắm nữa thì ông mới nói với con của mình rằng: "Son, I cannot hold you. Either I let you go or I let your friend go." Bây giờ thì chọn một trong hai, một là ba kéo con lên, hai là ba kéo bạn của con lên.
I know that if I let you go, one day I'm gonna see you in heaven. Ba biết rằng nếu mà ba thả tay con ra thì một ngày nào đó ba sẽ gặp lại con ở trên thiên đàng. But if I let your friend go, Nhưng nếu mà ba thả cái bạn của con, tay của bạn con ra, he might won't be able to be saved. có thể là cả cuộc đời bạn của con sẽ không bao giờ được cứu. So with all his pain in his heart, Với cái nỗi đau ở trong lòng của mình, he let his son go, người cha này đã thả tay của đứa con and he rescued his friend. và dùng cái sức còn lại để kéo người bạn của con lên thuyền. The son's friend started thinking, and he started crying. Sau đó thì người bạn của người con khóc rất là nhiều And he was saying, why you would do that? Why? và đã hỏi người cha là tại sao ông làm cái việc như vậy. I cannot pay you enough for you to save me. Không có điều gì tôi có thể làm để cảm ơn ông đã cứu cho tôi. So the speaker finished his sermon, Rồi sau đó cái người diễn giả này kết thúc cái bài giảng của mình. and just when they were outside, Khi mà bước ra ngoài để bắt tay với nhau, the young people came to him and they were saying, we like your presentation. cái ba các bạn trẻ ngồi ban đầu đi ra bắt tay ông và nói rằng cái bài chia sẻ rất là được ơn. But I think your story is not real. Nhưng mà chúng cháu nghĩ rằng cái câu chuyện của ông không có thật. How can a father give the life of his son for you? Làm sao mà người cha có thể bỏ cho con mình chết để cứu người bạn của con mình? I cannot comprehend that. Không thể nào, chuyện đó không thể nào mà. So that's why we don't believe your story. Đó là lý do chúng cháu không có tin cái câu chuyện của ông. As the speaker was saying, you should believe it. Nhưng mà cái người diễn giả này nói các cháu cũng nên tin cái câu chuyện này. Because your pastor is the father. Bởi vì mục sư của các cháu chính là người cha ở trong câu chuyện này. I am the son's friend. Và tôi là cái người bạn của người con của mục sư. All of the youth, they were amazed. Và ba bạn trẻ này vô cùng kinh ngạc. And they start asking them more questions. Và họ nói chuyện nhiều hơn. So it is, you see, we cannot realize how God gave himself for us. Quý vị có thể tưởng tượng được làm sao mà Chúa đã hy sinh cái đời của mình cho chúng ta. That's why his grace so amazing. Và đó là lý do cái ân điển của Chúa vô cùng diệu kỳ. Because we cannot comprehend what he have done for us. Chúng ta không bao giờ hiểu được gì Chúa đã làm cho chúng ta. So as we see Jesus in the cross, Khi mà chúng ta thấy Chúa trên thánh giá, I want you to picture him, what he have done for us. tôi muốn quý vị hãy nhớ đến những việc gì Chúa đã làm cho chúng ta. All what he suffered, Những cái sự đau khổ Chúa phải mang just to save us. chỉ để cứu chúng ta. That's grace. Và đó là ân điển. Yes, we were lost, Chúng ta đã bị hư mất, but now we are saved. nhưng mà bây giờ chúng ta đã được cứu. Would you like to give thanks to God Quý vị có muốn cảm tạ ơn Chúa for his amazing grace? cho cái sự ân điển diệu kỳ Ngài đã ban cho chúng ta? May God all bless. Xin cầu xin Chúa ban ơn cho quý bạn chị em. Amen.